Xin kính chào quý vị và các bạn. Tôi là luật sư Lê Dung, Giám đốc Công ty luật Xích Lo. Thưa quý vị, năm 2020 do tình hình dịch Covid-19 diễn ra phức tạp nên nền kinh tế thế giới bị ảnh hưởng rất lớn. Và các doanh nghiệp của Việt Nam cũng vì thế mà gặp nhiều khó khăn. Nhiều doanh nghiệp không thể tiếp tục hoạt động kinh doanh và tạm ngừng kinh doanh là một con đường đáng cân nhắc nếu doanh nghiệp chưa muốn giải thể. Về mặt tổng quát, quy trình thực hiện về việc tạm ngừng kinh doanh đơn giản và dễ tiến hành hơn rất nhiều so với việc giải thể doanh nghiệp. Trong video này, chúng tôi sẽ giới thiệu cụ thể về những tài liệu mà doanh nghiệp cần chuẩn bị, cùng các bước thực hiện về thủ tục tạm ngừng kinh doanh cập nhật theo Luật Doanh nghiệp sửa đổi bổ sung năm 2021. Để doanh nghiệp được thực hiện tạm ngừng đăng ký kinh doanh thì doanh nghiệp cần chú ý một số những điều kiện sau đây. Tại thời điểm mà doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng hoạt động, doanh nghiệp không bị đóng mã số thuế. Trên thực tế thì nhiều doanh nghiệp lập ra không kinh doanh tại trụ sở mình đã đăng ký hoặc bị cơ quan thuế kiểm tra và không hoạt động tại địa chỉ đã đăng ký. Khi có những vi phạm đó, Chi cục Thuế Quản lý sẽ đóng mã số thuế đối với những doanh nghiệp này. Vì vậy, trước khi muốn làm thủ tục đăng ký tạm ngừng doanh nghiệp thì doanh nghiệp sẽ phải thực hiện việc khôi phục mã số thuế bị đóng. Doanh nghiệp phải thông báo bằng văn bản cho cơ quan đăng ký kinh doanh chậm nhất là 3 ngày làm việc trước ngày tạm ngừng kinh doanh. Thứ hai là về thời hạn tạm ngừng hoạt động của doanh nghiệp. Theo quy định của pháp luật thì thời hạn tạm ngừng hoạt động của doanh nghiệp được quy định là không quá 1 năm đối với một lần đăng ký. Sau khi hết hạn, thời hạn đã thông báo, nếu doanh nghiệp vẫn tiếp tục tạm ngừng kinh doanh thì phải thông báo tiếp cho phòng đăng ký kinh doanh. Tổng thời gian tạm ngừng kinh doanh liên tiếp không được quá 2 năm. Và có một vấn đề nữa mà doanh nghiệp cần lưu ý, đó là việc gửi thông báo tạm ngừng hoạt động kinh doanh trong năm tiếp theo vẫn phải tuân thủ điều kiện về việc thông báo chậm nhất là 3 ngày làm việc trước ngày tạm ngừng kinh doanh. Ở phần tiếp theo sẽ là các vấn đề về thuế khi doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động. Khi doanh nghiệp đang tạm ngừng hoạt động kinh doanh, doanh nghiệp sẽ phải thực hiện việc kê khai nộp thuế như sau. Về lệ phí môn bài, theo quy định tại Nghị định 139/2016, Nghị định của Chính phủ, sửa đổi bởi Nghị định 22/2020, khoản 3, điều 4, Thông tư 302/2016 của Bộ Tài chính, doanh nghiệp không phải nộp tiền lệ phí môn bài, tờ khai lệ phí môn bài trong trường hợp tạm ngừng tròn năm. Trường hợp doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động không tròn năm thì vẫn phải thực hiện nộp lệ phí môn bài và tờ khai như bình thường. Về tờ khai thuế giá trị gia tăng, báo cáo tình hình sử dụng hóa đơn. Doanh nghiệp không phải nộp tờ khai thuế giá trị gia tăng, báo cáo tình hình sử dụng hóa đơn từ thời điểm đăng ký tạm ngừng và được phòng đăng ký kinh doanh xác nhận. Về báo cáo tài chính, theo quy định tại Điều 14 và khoản 3 Điều 16 Thông tư 151/2014 Thông tư của Bộ Tài chính, doanh nghiệp tạm ngừng tròn năm không phải thực hiện nộp báo cáo tài chính cho năm đó. Trong trường hợp tạm ngừng không tròn năm thì vẫn phải nộp báo cáo tài chính cho phần thời gian mà doanh nghiệp đang hoạt động. Ví dụ như doanh nghiệp bạn đăng ký tạm ngừng từ ngày 1 tháng 4 2021 đến ngày 31 tháng 12 2021 thì doanh nghiệp sẽ phải vẫn nộp báo cáo tài chính cho năm 2021 trong khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 1 đến 31 tháng 3. Việc thông báo tạm ngừng kinh doanh được quy định tại Điều 206 của Luật Doanh nghiệp 2020 cụ thể như sau. Điều 2006, tạm ngừng đình chỉ hoạt động chấm dứt kinh doanh doanh nghiệp đều phải thông báo bằng văn bản cho cơ quan đăng ký kinh doanh chậm nhất là 3 ngày làm việc trước ngày tạm ngừng kinh doanh hoặc tiếp tục kinh doanh trước thời hạn đã thông báo. Và để làm hồ sơ tạm ngừng kinh doanh thì chúng ta cần chuẩn bị những giấy tờ sau. Thứ nhất, thông báo về việc tạm ngừng kinh doanh theo mẫu tại Thông tư 02/2019 của Bộ Kế hoạch Đầu tư. Thứ hai, các văn bản về việc tạm ngừng kinh doanh theo đúng thẩm quyền. Chủ sở hữu công ty, hội đồng quản trị, hội đồng thành viên, các thành viên hợp danh. Thứ ba, văn bản ủy quyền các hợp đồng cung cấp dịch vụ nếu thuê ngoài. Thứ tư, bản sao giấy tờ chứng thực cá nhân của người nộp hồ sơ. Và sau khi chuẩn bị xong hồ sơ thì chúng ta sẽ thực hiện thủ tục thông báo tạm ngừng kinh doanh. Với thủ tục tạm ngừng kinh doanh tại phòng đăng ký kinh doanh, chúng ta cần làm các bước sau. Bước 1. Doanh nghiệp nộp bộ hồ sơ theo hướng dẫn trên phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch Đầu tư nơi doanh nghiệp đặt trụ sở. Phòng đăng ký kinh doanh trao giấy biên nhận hồ sơ cho doanh nghiệp sau khi tiếp nhận thông báo tạm ngừng kinh doanh. Bước 2. Trong thời hạn 2 ngày làm việc, Sở Kế hoạch Đầu tư gửi thông tin sang bên cơ quan thuế để đối chiếu thuế còn nợ hoặc không. Trong thời hạn 3 ngày làm việc kể từ ngày nhận được hồ sơ hợp lệ, phòng đăng ký kinh doanh cấp giấy xác nhận về việc doanh nghiệp đã đăng ký tạm ngừng kinh doanh. Với thủ tục tạm ngừng kinh doanh với cơ quan thuế, việc tạm ngừng kinh doanh không cần phải trực tiếp làm thủ tục xác nhận nghĩa vụ thuế với cơ quan thuế. Việc xác nhận nghĩa vụ thuế sẽ do Sở Kế hoạch Đầu tư và cơ quan thuế chủ động liên thông làm việc. Như vậy, nếu công ty hoạt động theo Luật Doanh nghiệp thì không cần xin xác nhận của thuế khi tạm ngừng kinh doanh.
Các đối tượng khác đăng ký mã số thuế trực tiếp tại cơ quan thuế thì phải xin xác nhận của cơ quan thuế trước khi tạm ngừng kinh doanh. Ví dụ như với công ty luật, công ty đấu giá hợp danh, các doanh nghiệp khác mà không phải do Sở Kế hoạch Đầu tư quản lý. Và để quý vị có cái nhìn tổng quan về việc tạm ngừng kinh doanh cho doanh nghiệp thì chúng tôi xin tổng kết lại những điều đáng chú ý nhất như sau. Thứ nhất, gửi thông báo tạm ngừng kinh doanh chậm nhất 3 ngày làm việc trước ngày tạm ngừng kinh doanh hoặc tiếp tục kinh doanh trước thời hạn đã thông báo. Thứ hai, tạm ngừng kinh doanh một lần không được quá 1 năm. Thứ ba, không được phép tạm ngừng kinh doanh quá 2 năm liên tiếp. Thứ tư, đơn vị phụ thuộc phải tạm ngừng nếu đơn vị chính tạm ngừng. Thứ năm, người nộp thuế trong thời gian tạm ngừng kinh doanh không phát sinh nghĩa vụ thuế thì không phải nộp hồ sơ khai thuế của thời hạn tạm ngừng hoạt động kinh doanh. Trường hợp người nộp thuế tạm ngừng kinh doanh không tròn năm dương lịch hoặc năm tài chính thì vẫn phải nộp hồ sơ quyết toán thuế năm. Thứ sáu, lệ phí môn bài không phải nộp nếu tạm ngừng kinh doanh tròn năm dương lịch, quy định cụ thể tại công văn 1263 Tổng cục Thuế kê khai. Trong thời gian tạm ngừng kinh doanh, doanh nghiệp phải nộp đủ số thuế, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp còn nợ, tiếp tục thanh toán các khoản nợ, hoàn thành việc thực hiện nghĩa vụ hợp đồng đã ký với khách hàng và người lao động. Trừ trường hợp doanh nghiệp, chủ nợ, khách hàng và người lao động có các thỏa thuận khác. Trên đây là toàn bộ thông tin rất cụ thể và chi tiết về quy định cho việc tạm ngừng kinh doanh của doanh nghiệp. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.